Giữa thế kỷ 19, người Pháp bắt đầu xuất hiện ở Việt Nam. Đến chơi thì ít mà mang súng, mang đạn, mang đồ lạ thì nhiều. Ban đầu, tụi nó kiểu, anh em mình trao đổi chút lương thực, tiền bạc, làm bạn bè quốc tế nhé. Nhưng đời không như là mơ, văn minh chỉ là chiêu bài, còn phía sau là cả đống âm mưu xâm chiếm đất nước. Từng bước, tụi nó len lỏi từ bờ biển vào sâu trong làng. Người dân mình thì bị ảnh hưởng nặng, chả hiểu chuyện gì xảy ra. Rồi tụi nó bắt đầu dở bài, kiểm soát khắp nơi, làm người dân mình từ tự do chuyển sang ai làm gì được. Năm 1859, Pháp chơi lớn luôn, đem quân tấn công thẳng miền Nam, lấy Gia Định, sau này là Sài Gòn, là mục tiêu chính. Bài bản đấy. Súng ống, đại bác gì quất hết, phòng tuyến của dân mình thì như vành lá khoai. Thế là tụi nó ung dung chiếm hết đường đi nước bước. Sau khi chiếm xong các tỉnh Nam Kỳ, Trung Kỳ và kiểm soát cả Campuchia, các nơi này lần lượt trở thành một thuộc địa trực thuộc và bảo hộ của Pháp. Đây chỉ là khởi đầu cho chuỗi ngày dài đau khổ của dân tộc. Nhà Nguyễn phản kháng nhưng không đáng kể. Sự yếu kém và nhượng bộ của triều đình nhà Nguyễn đã khiến đất nước rơi vào tay thực dân. Năm 1904, Pháp chính thức sát nhập Lào trở thành một phần của Liên bang Đông Dương bao gồm Việt Nam, Lào, Campuchia. Bị áp bức thì dân mình vẫn kiên cường, sống bám đất bám làng. Đất mất nhưng người chưa mất. Trong chiến tranh thế giới thứ nhất 1914 đến 1918, Việt Nam là một phần của Đông Dương thuộc Pháp. Vì vậy, Việt Nam đã tham gia vào cuộc chiến như một thuộc địa của Pháp mà không có sự lựa chọn. Khoảng 100.000 binh sĩ Việt Nam đã được tuyển mộ và gửi sang chiến trường ở châu Âu để chiến đấu. Nhanh chóng tổ chức tổng khởi nghĩa tháng 8, giành chính quyền trên khắp Việt Nam. Vào ngày 2 tháng 9 năm 1945, nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời. Sau khi Nhật Bản đầu hàng, Pháp quay lại Đông Dương và tiếp tục ý định thôn tính Việt Nam. Pháp quay lại kiểm soát Đông Dương và bắt đầu một cuộc chiến tranh với Việt Nam. Năm 1950, khi chiến tranh diễn ra ác liệt, Việt Nam được sự hỗ trợ từ Liên Xô và Trung Quốc, trong khi Pháp nhận sự trợ giúp từ Mỹ và các đồng minh phương Tây trong khuôn khổ chiến tranh lạnh. Ngày 13 tháng 3 năm 1954, Việt Minh bắt đầu cuộc tấn công vào Điện Biên Phủ. Quân đội Việt Minh đã áp dụng chiến thuật bao vây, tiến hành tấn công từ mọi hướng và đồng thời sử dụng hỏa lực mạnh mẽ như pháo binh và súng cối để tiêu diệt các điểm phòng thủ của Pháp. Chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, tướng đỏ cát xin hàng. Nó mở đường cho Hiệp định Geneva năm 1954, chia cắt Việt Nam thành hai miền, cũng là dấu chấm hết cho cuộc chiến tranh Đông Dương lần thứ nhất giữa Pháp và Việt Nam. Tiếp đó từ năm 1955 đến 1975 là cuộc chiến tranh Việt Nam, một trong những cuộc xung đột lớn và đẫm máu trong lịch sử thế kỷ 20, với sự tham gia của nhiều quốc gia. Này, bố mình nhịn được lâu lắm rồi đấy nhá.
được bắt đầu xây dựng vào năm 1959. Đường mòn Hồ Chí Minh là tuyến giao thông huyết mạch cung cấp sự sống cho các lực lượng quân sự miền Nam. Mỹ nhận thấy sự quan trọng của đường mòn Hồ Chí Minh trong việc tiếp tế cho chiến tranh ở miền Nam, nên đã thực hiện các chiến dịch không quân và bắn phá mạnh mẽ để ngăn chặn việc sử dụng tuyến đường này. Rồi, mày xong rồi. Một đoàn quân Mỹ đi qua một khu rừng rậm rạp nhưng không hề hay biết rằng phía dưới có những chiếc bẫy được giấu kín. Cảnh tượng hỗn loạn, âm thanh của tiếng súng và những tiếng kêu đau đớn vang lên, phản ánh sự thất bại và bất ngờ của quân đội Mỹ. Các chiến sĩ Việt Nam đã sử dụng địa đạo để tránh sự phát hiện của quân Mỹ. Mỹ và quân đội Sài Gòn đã nhiều lần tìm cách tiêu diệt địa đạo Củ Chi bằng các cuộc không kích, ném bom, nhưng không thể phá hủy được hệ thống hầm ngầm này. Từ 1965 đến 1968, Mỹ tiến hành chiến dịch Sấm Rền, một chiến dịch không kích dữ dội nhằm làm suy yếu miền Bắc Việt Nam. Đồng thời, quân đội Mỹ triển khai hàng trăm nghìn binh lính cùng vũ khí hiện đại ở miền Nam để dập tắt phong trào kháng chiến. Nhờ sự hỗ trợ mạnh mẽ từ các nước đồng minh, đặc biệt, Liên Xô cung cấp cho miền Bắc Việt Nam rất nhiều vũ khí, đạn dược và trang thiết bị quân sự hiện đại như tên lửa phòng không, máy bay chiến đấu, xe tăng và các loại pháo binh. Trong dịp Tết Nguyên đán năm 1968, quân đội Việt Nam và lực lượng Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam đồng loạt tấn công vào các thành phố lớn. Cuộc tấn công Tết Mậu Thân năm 1968 mặc dù chịu tổn thất lớn nhưng sự kiện này làm thay đổi dư luận Mỹ, khiến chính phủ Mỹ phải xem xét lại chiến lược tại Việt Nam. Những hình ảnh tàn khốc từ chiến trường Việt Nam được truyền hình trực tiếp về Mỹ khiến dư luận này càng phản đối chiến tranh. Phong trào phản chiến bùng nổ mạnh mẽ. Với các cuộc biểu tình lớn như cuộc biểu tình tại Washington năm 1969, nơi hàng trăm nghìn người xuống đường yêu cầu chính phủ chấm dứt chiến tranh. Lời kêu gọi kết thúc chiến tranh từ phía người Mỹ không chỉ phản ánh sự mệt mỏi của xã hội mà còn thể hiện những giới hạn của sức mạnh quân sự khi đối mặt với một cuộc chiến tranh du kích đầy quyết tâm. Việt Nam mãi đỉnh, mãi đỉnh. Ngày 30 tháng 4 năm 1975, quân đội miền Bắc đã giải phóng Sài Gòn, chấm dứt chế độ Việt Nam Cộng hòa ở miền Nam. Ngày 2 tháng 7 năm 1976, Việt Nam chính thức đổi tên thành Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam đến Liên Xô được ký vào ngày 3 tháng 11 năm 1978 tại Moscow. Chính quyền Khmer Đỏ ở Campuchia đã thực hiện những chính sách diệt chủng tàn bạo, khiến hàng triệu người dân Campuchia thiệt mạng. Từ năm 1977, Khmer Đỏ bắt đầu tấn công biên giới Việt Nam, sát hại hàng chục nghìn thường dân và phá hủy nhiều làng mạc ở các tỉnh biên giới như An Giang, Tây Ninh. Ngày 7 tháng 1 năm 1979, quân đội Việt Nam cùng với lực lượng Mặt trận Đoàn kết Dân tộc cứu nước Campuchia tiến vào Phnom Penh, lật đổ chính quyền Khmer Đỏ. Cứu tôi trời ơi! Trung Quốc phản đối việc Việt Nam đưa quân vào Campuchia và lật đổ chế độ Khmer Đỏ, một đồng minh thân cận của Bắc Kinh. Quan hệ giữa Việt Nam và Trung Quốc đã xấu đi từ trước do Việt Nam ngày càng thân thiết với Liên Xô, đối thủ của Trung Quốc trong chiến tranh lạnh. Trung Quốc cũng muốn trừng phạt Việt Nam vì những tranh chấp biên giới và vấn đề người Hoa Kiều ở Việt Nam. Sau khoảng một tháng giao tranh ác liệt, Trung Quốc tuyên bố hoàn thành mục tiêu dạy cho Việt Nam một bài học và rút quân vào ngày 16 tháng 3 năm 1979. Ngày 26 tháng 12 năm 1991, Liên bang Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Xô Viết chính thức tan rã. Xuất hiện khủng hoảng kinh tế trong giai đoạn chuyển đổi. Sau khi đổi mới và mở cửa hơn với thế giới, vào ngày 28 tháng 7 năm 1995, Việt Nam gia nhập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN. Vì một thế giới không có chiến tranh,